Hello anh em, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube PD Invest. Ở đây có bạn nào từng hỏi là tại sao giá lại di chuyển lên hoặc xuống không nhỉ? Hay là làm thế nào mà xác định được xu hướng thị trường để có thể dự đoán hoặc là đưa ra quyết định giao dịch cho nó thật chính xác? Có anh em nào mà cứ gặp tình huống là nhìn thị trường nó ở giá đang tăng và mua theo thị trường đúng không? Nhưng mà cuối cùng là vừa vào lệnh phát là xong là thị trường bắt đầu đảo chiều đi thẳng xuống. Đấy, hoặc là cứ vừa vào lệnh bán xuống mà trong rõ ràng là nhìn thấy giá đang giảm rất mạnh đúng không? Sau đó thị trường lại tăng lên. Đấy, anh em là như thế không nhỉ? Rồi, để biết được tại sao thì hãy cùng đi sâu vào video luyện tập như trong video hôm nay nhé. Trong video hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục cùng với nhau luyện tập thêm về cách xác định cấu trúc thị trường nhé. Một trong những kiến thức rất là quan trọng để có thể giao dịch được một cách hiệu quả trong cái thị trường khắc nghiệt này. Nếu anh em thành thạo được cái cách xác định xu hướng thị trường như này này thì anh em có thể đạt được những lệnh TP như thế này, như thế này. Rồi, ok, cùng đi vào video luyện tập nhé. Thì ở đây thì mình sẽ lấy một cái chart của EU này. Thì khung thời gian ở đây mình sẽ lấy tham frame là H4 anh em nhé. Để đa dạng hơn về cách luyện tập này hoặc là để đa dạng hơn về các loại tiền tệ thị trường thì mình sẽ hôm trước mình đã làm video về vàng rồi. Anh em nào chưa xem thì có thể xem video mapping vàng nhé. Còn đây sẽ là video EU này, không thời gian là H4 anh em nhé. Đây mình lấy ngẫu nhiên thôi. Thì đây mình đã là khoảng thời gian là ngày 25 tháng 9 này. Đây bắt đầu nhá. Bắt đầu từ ngày 24 25 tháng 9. Và bây giờ mình sẽ mapping đến cho đến thời điểm hiện tại luôn nhá. Trước khi vào thị trường thì mình sẽ nhìn qua này, xem thị trường đang trong xu hướng nào, xu hướng tăng, xu hướng giảm hay là không xu hướng nhá. Thì đây này, hãy nhìn về vào cái con sóng tăng trước đó này. Rõ ràng em có thể thấy mapping được này. Trước đó ở đây chúng ta đã có một con sóng tăng này, tăng lên rất là mạnh này. Ok này, chúng ta tạm thời thấy đây là cái chốc đảo chiều gần nhất của nó này. Thị trường đã có một pha quét thanh khoản ở đây rồi này. Sau đó ở đây chúng ta sẽ có một pha boss. Lên những vùng trên đây thì chúng ta liên tiếp có những cái thanh khoản ở đây thôi, ok chưa? Và sau đó khi tạo một cái đỉnh ở đây thì chúng ta đã có một cái pha hình thành xu hướng giảm. Chắc nó sẽ là cái đỉnh này này. Pha bot đầu tiên nó sẽ là cái đáy này. Khi mà giá đi xuống dưới đây thì chúng ta hoàn toàn có thể thấy này, giá liên tục quét qua những cái IDM ở những cái vùng này rồi. Đó, và giá chúng ta có thể thấy này, giá liên tục không hề phá được cái đáy này thì chúng ta chưa có những cái pha bot nào ở đây nhá. Giá liên tục chỉ có quét dâu qua thôi. Anh em có thể thấy này, quét dâu tiếp này. Đó, đến xuống mãi dưới đây thì chúng ta vẫn liên tục là những pha quét dâu thôi. Thì đây vẫn là pha chốc này. Tạm thời khi đi từ cái đáy lên này, giá nó gặp cái vùng vùng chốc ở dưới đây, anh em có thể thấy. Và giá nó đi lên nhá. Khi mà giá đi lên anh em có thể thấy là giá nó bắt đầu hình thành những cái xu hướng tăng. Ở đây, chúng ta có thể thấy này. Bot này. Lên đây thì tiếp tục có những cái pha bot mới. Đoạn này thì thực ra giá nó chưa quét dâu qua nên chúng ta vẫn chưa tính là bot nhá. Mãi lên đến cái vùng đỉnh bên trên này này, anh em nhìn thấy không? Giá đóng nến qua cái dâu nến này này thì chúng ta mới có một pha bot. Đó. Và tạm thời cái pha bot gần nhất nó là cái đáy này nhá. Ở cái đỉnh này và cái chốc gần nhất nó sẽ là cái chốc này. Thì ở thời điểm hiện tại thì chúng ta đang có hai cái xu hướng tăng. Một là cái internal ở đây, hai là cái swing ở đây.
Thì ở những cái khung thời gian lớn hơn thì chúng ta sẽ thấy là giá nó đi trong một biên độ khá rộng đúng không? Đương nhiên khung lớn thì nó sẽ thế mà. Ờ, ở thời điểm hiện tại thì chúng ta sau khi mapping được này thì chúng ta đã có sự kiện gì? Xu hướng tăng thứ nhất này, khi giá hồi về nó vẫn đang tôn trọng cái đường chốc đảo chiều ở đây. Và trong thời điểm hiện tại nó đang có một cái internal giá nó tăng lên. Mục tiêu của nó sẽ là phá cái đỉnh này, đúng không? Đấy, nhưng mà khi mà giá lên đến cái vùng đỉnh này rồi ấy, thì chúng ta thấy điều gì? Giá nó không hề phá được qua cái đỉnh này để tiếp tục một pha boss, mà thay vì đó ấy, chúng ta lại có một cái pha quét cái đỉnh này. Sau đó nó có những cái mẫu hình nhấn chìm ở đây. Thì ở đây thì như anh em có thể hiểu là ở đây nó là một cái mô hình triệu đô, tức là từ chối tăng liên tiếp ý. Ở đây có thể phản ánh thị trường là thị trường nó đang có một cái lực tăng nó yếu đi rồi. Thay vào đó thị trường nó đang có những cái lực bán nó xác nhận này, như cái kênh đến là 0 giờ ngày 26 tháng 9 nó đã xác nhận là lực bán nó đang nhảy vào. Đó, ok chưa? Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục là theo dõi thêm thị trường thôi, sự kiện nó là thế. Đó, ở đây thì chúng ta đã có cái chốc internal đầu tiên nó bị phá vỡ rồi, anh em có thể thấy đây. Đó, và tiếp theo nhá. Và tiếp theo chúng ta có điều gì? Cái video này tại sao mình lại chọn thời điểm này? Thì video này nó khá là đặc biệt ở cái là ở đây nó sẽ có thêm một số những cái trường hợp về những cái nến inside bar, cái nến outside bar và những cái trường hợp đặc biệt rất khó nhìn về xu hướng ấy, xác định xu hướng ấy. Thì video này nó sẽ bổ sung cho anh em thêm nhiều cái góc nhìn hơn cái video trước đây mình đã làm nhé. Ở đây thì chúng ta có điều gì này? Thứ nhất, internal đã phá này. Thứ hai, ở đây chúng ta lại có xác định được cái nến này là cái nến inside bar, outside bar này, anh em có thể thấy này. Cái nến là 12 giờ ngày mùng 3 tháng 10, cái nến outside bar nhé. Tức là cái nến bao trùm cái nến phía trước này. Và sau cái nến này nó sẽ là trường hợp đặc biệt. Có một cái nến khác nó quét zone ngay bên trên cái nến outside bar đấy. Và khi nó quét xong ý, thì chúng ta sẽ xác định xem bao giờ nến phá cái đáy cái nến outside bar này thì chúng ta sẽ xác định đây là một pha boss nhá. Thì sau đó là những cái nến phía sau này chỉ rút chân thôi, mãi đến cái nến có lực giảm rất là mạnh này này thì chúng ta mới xác định được đây là một pha boss. Thì cái nến này nó đã xác định là chúng ta đã hình thành một cái xu hướng giảm rồi. Xu hướng giảm này có cái đỉnh chốc, đó là cái đỉnh này, được chưa? Đó, thì lúc này thị trường của chúng ta đang trong trạng thái hai xu hướng. Xu hướng giảm gần nhất đó là cái đỉnh này này, vừa hình thành xong, và xu hướng giảm tăng tức trước đó là ở cái đáy này, cái swing đấy. Ok, hãy theo dõi thêm nhé. Đó, và thời điểm hiện tại thì chúng ta đã có một cái pha chốc tăng. Xu hướng tăng trước đó đã bị phá vỡ hoàn toàn và thị trường lúc này còn duy nhất nó xu hướng giảm thôi. Toàn bộ những cái vùng bên trong này này, đến khi nào nó phá qua cái đáy này, anh em nhìn thấy không? Đến khi phá qua cái đáy này thì chúng ta bắt đầu là có những cái IDM mới, đó là cái đỉnh này. Toàn bộ những cái trong đây nó sẽ xác định là IDM nhá. Đó, đây là một đỉnh IDM này. Ở trong đây chúng ta có những cái nến inside bar này, nằm trong, nhưng mà cái nến inside bar màu này nó đã tạo một cái đỉnh ở đây. Và tiếp tục tạo một cái đỉnh đây thì chúng ta cũng có thể coi nó là IDM nhá. Đây là những cái IDM của xu hướng giảm này. Ok này. Sau khi xuống dưới đây chúng ta lại có những cái IDM mới, đó là cái đỉnh này. Ok cho anh em. Và cái IDM này chúng ta có gì đặc biệt này? Giá nó khi mà nó lên nó tạo đỉnh này, sau đó một cái nến đóng nến như này, và tiếp theo là một cái nến AC3. Anh em nhìn thấy không? Cái nến này nó bao trùm rất là lớn, nó bao trùm cả cái nến phía trước và cả cái nến, nói chung là bao trùm toàn bộ. Thì anh em phải đợi một cái nến xác nhận, đó là cái nến 20 giờ ngày 10 tháng 10 này. Đóng thân nến ở dưới cái nến AC3 này thì đây đồng thời cũng là một pha boss luôn. Đúng không? Thì cái cấu trúc này thường thường ở những cái khung lớn anh em sẽ hay gặp, đó là xu hướng, cấu trúc xu hướng ấy nó sẽ chỉ trong vòng một vài cây nến thôi. Đây này, là một trong những cái trường hợp đặc biệt đó. Thì cái đỉnh chốc này nó sẽ được dịch chuyển về cái đỉnh ở dưới này. Đó. Đấy. Thì như anh em nào mà đánh cấu trúc ấy, thì cũng có thể tôn trọng cái cấu trúc này. Ok không? Bởi vì sao? Ở đây chúng ta có cái nến quét thanh khoản ở đây rồi, một cái nến xác nhận.
Rồi, theo dõi tiếp nhá. Đó, anh em có thể thấy này, giá hoàn toàn tôn trọng cái đường chốc này nhá. Rồi, ở khu vực này chúng ta đã có cái nến 0 giờ 00 phút ngày 15 tháng 10 này. Nó phá cái đáy này rồi, anh em thấy không? Mỗi khi giá nó phá đáy trong xu hướng giảm nhá, mỗi khi nó phá đáy thì anh em hoàn toàn có thể là xác định được toàn bộ những cái IDM mới. Bây giờ chúng ta sẽ xác định những cái IDM mới ở đây nhá, toàn bộ từ cái đỉnh này xuống này. Đây sẽ là IDM này. Đây cũng sẽ là IDM này. Anh em nhìn thấy không? Đây cũng sẽ được tính là IDM. Và gần nhất chúng ta có IDM ở đây. Và cái IM gần nhất này nó đã bị gì anh em? Đã bị quét qua rồi. Quét qua bằng một cái nến outside 3 ở đây này. Mà thực ra ở đây thì tốt nhất anh em nên tính IDM nó cái này nhá. Cái nến outside 3 này đi. Tại vì nhìn cái này không? Anh em nhìn cái nến 12 giờ này không? À đâu? Cái nến 8 giờ ngày 15 tháng 10 chứ. Cái nến này nó chưa đóng nến ở dưới cái zone nến này nhá. Thì chúng ta coi cái nến outside 3 này, cái nến IDM anh em nhá. Xin lỗi anh em. Ok này. Tiếp theo đó này chúng ta có một cây nến đã quét dâu qua cái IDM này rồi. Và theo dõi cái đáy này nhé. Ok này. Anh em có thể thấy này, giá liên tục có những cái pha quét đáy. Quét đáy. Đó. Nhưng mà không có một cái nến nào xác nhận là giá cái lực, không có cái nến nào xác nhận là lực buy nó nhảy vào đây. Thì nếu mà lực buy nó nhảy vào đây thì chúng ta sẽ có một cái mô hình triệu đô đấy. Hay nói đấy, tức là từ chối bot đấy. Nhưng mà ở đây này chúng ta khi mà giá nó phá đáy, đồng thời chúng ta cũng có những cái IDM mới, đó là cái đỉnh này. Đúng chưa? Đó. IDM này. Và anh em có thể thấy này, đây là một cái cây nến xác nhận này. Đây sẽ là một cây nến xác nhận, đồng thời nó phá đáy đáy luôn. Nó vừa quét IDM bởi cây nến 16 giờ ngày 16 tháng 10. Và cây nến này là cây nến xác nhận tín hiệu. Và đồng thời nó cũng là một pha boss. Thì đây sẽ là một cái cấu trúc giảm luôn. Đường chốc sẽ được dịch chuyển về đây. Đó. Đối với những lệnh cấu trúc như này thì mới là lệnh uy tín anh em nhé. Đó là chúng ta có một cái bộ tín hiệu quét thanh quản ở đây và một cái nến xác nhận đồng thời bot luôn. Thì anh em hoàn toàn có thể, nếu mà anh em chơi, anh em là có thể vào một cái lệnh ở đấy SL trên cái này. Đó. TP thì 2R chẳng hạn. Ví dụ như thế. Đây hoàn toàn là một cái video về cấu trúc thôi nha. Tạm thời cái xu hướng này nó sẽ vẫn tiếp tục giảm. Đường chốc nó sẽ được dịch chuyển về cái đỉnh này nhé. Ok chưa? Và ở đây chúng ta sẽ thấy này. Con này mình sẽ xóa đi nhé. Ở đây chúng ta thấy này, khi mà giá phá qua cái đáy này, đúng chưa? Chúng ta sẽ tiếp tục xác định được đây sẽ là cái đỉnh IDM mới. Đó. Cái đỉnh IDM này nó sẽ tiếp tục là gì? Quét qua này bằng một cây nến AC3 rất là mạnh. Xác nhận của cây nến AC3 này đó là cây nến 20 giờ. Ở đây sẽ là một cây nến bot luôn. Ở những cái khung lớn anh em sẽ thường gặp là cấu trúc nó sẽ chỉ trong vài cái nến nó như này. Và đây là cách anh em đọc cấu trúc thị trường nhé. Thì tiếp tục đây cũng sẽ là mẫu hình, chẳng qua là nó không đẹp bằng cây phía trước ấy thôi. Thì ở đây nó tiếp tục sẽ là một cái gì? Một cái cấu trúc vừa quét thanh quản xong đồng thời vừa bot luôn. Thì đây cũng sẽ là một cái gì đấy anh em có thể cân nhắc. Đúng không? Đấy, đánh một lệnh như này 2R chẳng hạn. Đó. Thì chốc đảo chiều thì lúc này thị trường nó sẽ được dịch chuyển về cái đỉnh này anh em nhé. Chưa bot này. Ok, đến thời điểm này thì thị trường đã bot này. Lúc này thì chúng ta sẽ có một cái pha boss, đó là cái đáy này. Đó. Anh em thấy gì không? Có một cái đặc điểm này. Toàn bộ những cái đỉnh thanh khoản này này, nó gần như là nó khó, rất rất là khó có thể phá qua. Ở đây là một trường hợp này.
Lên trên đây anh em cũng có thấy này, giá lên đến vùng gần cái này này, nó cũng có rất có thể phá qua cái cản này, được chưa? Xóa đi nhá. Đó, như lệnh này cũng đã TP này, nếu mà đánh ở đây. Rồi, đỉnh chốc đảo chiều thì nó sẽ là cái đỉnh này nhá anh em nhá. Tiếp theo là chúng ta sẽ xác định đến cái IDM mới, đó là cái đỉnh này. Đây là IDM gần nhất, thậm chí là cái đỉnh này. Đó, theo dõi thêm này. Trong đây thì chúng ta có những IDM mới, đó cái đỉnh này. Giá đã lên quét IDM rồi nha anh em nhé. Tạm thời là giá đã quét IDM rồi. Ok này, đoạn này hãy theo dõi nhá. Khi mà giá nó quét IDM này thì chúng ta bắt đầu này, nó không quay xuống nó bot trực tiếp, mà thay vì đó chúng ta có một cái con sóng tăng ở đây. Sóng tăng này thì chúng ta sẽ xác định những cái IDM của sóng tăng, đó là IDM ở đây, đúng không? Tiếp tục là IDM ở đây này. Đó, giá đã quét qua những cái IDM ở đây rồi, và khi mà giá nó quay xuống này, đấy, chúng ta ở đây này, chúng ta sẽ tiếp tục map tiếp nhá. Giá nó tiếp tục bot cái đỉnh này. Đó, thì cái đáy chốc của cái xu tăng này sẽ là ở đây nhá. Chốc của cái xu giảm này, tạm thời anh em có thể thấy này, lúc này thì thị trường đã chốc cái xu hướng giảm này rồi, chưa? Từ trên cái đỉnh này xuống này, chúng ta cũng có cái nến Alceba ở đây, thì ở đây cũng sẽ có một cái pha bot, nó cũng hình thành một cái internal giảm đấy. Thì cái đỉnh chốc thì nó sẽ là cái đỉnh này nhé. Anh em, thì thị trường lúc này nó tiếp tục này, còn một xu hướng đó là xu hướng tăng thôi, đúng không? Xu hướng giảm trước đó nó đã bị chốc rồi, thì chúng ta sẽ follow theo xu hướng tăng này. Ở đây chúng ta đã có xác nhận được các cái IDM mới này. Đây là IDM này. Cái nến Alceba này cũng sẽ là cái nến IDM tiếp. Đó, thậm chí cái nến này cũng đã là cái nến IDM rồi. Giá đã quét qua cái đỉnh IDM này rồi thì chúng ta xác định tiếp này. Bao giờ nó phá qua cái đỉnh này sẽ là bot nhá. Nhưng mà không này, giá này không phá qua cái đỉnh này, mà thay vào đó chúng ta lại có một cái bộ tín hiệu giảm này. Xác nhận là lực bán nó nhảy vào này. Ờ, ok này, đoạn này thì thị trường nó đã bot tiếp. Đây sẽ là pha bot nhá. Đây sẽ bot, chốc thì sẽ được dịch chuyển về cái này anh em nhá. Vì từ khi mà nó bot này, đúng không? Từ khi nó bot thì đây sẽ là cái đáy quét thanh khoản gần nhất. Thì chúng ta sẽ định đây là sẽ là chốc nhá. Ok này, ở đây chắc là những cái pha tin gì đó thì giá chạy rất là mạnh đây. Thì thị trường lúc này cái xu hướng tăng này nó bị chốc rồi anh em ạ. Rồi tiếp tục mapping thôi. Ok, đoạn này thị trường chạy khá là mạnh. Lúc này thì chúng ta sẽ xác định được đây sẽ là cái IDM của cái sóng tăng này. Còn cái sóng giảm này chưa hình thành sóng giảm anh em nhé. Đó, thì khi mà nó phá vào cái đáy này, đúng không anh em nhìn này, nó phá vào cái đáy này, thì chúng ta sẽ xác định được những cái đỉnh đỉnh này là IDM này của cái con sóng giảm. Đây cũng sẽ là IDM nữa. Và tiếp tục là đây. Rồi, ok này, đến đoạn này này. Chúng ta xác định đỉnh cái IDM mới này. Đỉnh này là IDM. Đó. Và khi mà giá nó phá cái đáy này anh em nhìn thấy không? Giá nó phá cái đáy này thì chúng ta sẽ xác định được là những cái IDM mới, đó là cái đỉnh này nhá.
Đây, nó là cái nến AC3 này luôn này, anh em thấy này. Vẽ về cho anh em thấy dễ thấy nhá. Và khi mà giá quay lên quét qua cái IDM này quay xuống thì đây sẽ xác nhận là bắt đầu hình thành một cái xu hướng giảm nhá. Đây chúng ta sẽ có một cái bot giảm này. Và cái chốc của cái xu hướng giảm này nó sẽ là cái đỉnh này anh em nhá. Đỉnh này luôn này. Rồi ok này. Khi mà giá nó quay xuống vùng này, đây sẽ tiếp tục là một cái IDM anh em ạ. Giá nó quay lên nhá, nó phản ứng với cái này anh em có thể thấy này. Đây cũng sẽ là một cái tín hiệu vào lệnh tiếp, đúng không? Đấy. Đó, vì sao này giá quét IM nó có phản ứng cái đỉnh này, đây tín hiệu vào lệnh thôi. Đó, đó này nhá. Đây anh em thấy này, lệnh này thì bị SL rồi. Ok chưa? Thì chúng ta lại tiếp tục mapping. Đây sẽ là những cái IDM tại vì nó bắt đầu hình thành con sóng tăng rồi mà anh em hiểu không? Anh em cũng sẽ phải mapping những con sóng tăng này để làm sao để đề phòng chúng ta có thể thấy là khi mà nó hình thành xu tăng này nó tiếp tục nó sẽ quay về nó quét và nó phá lên thì nó bắt đầu hình thành những cái xu hướng tăng thì lúc này chúng ta cũng phải mapping ra để có thể nhận thấy được là thị trường khi mà hình thành xu hướng tăng này nó đã hình thành một cái trạng thái là hai xu hướng trong một thị trường, đúng không? Đó thì thị trường đây lúc hiện tại chúng ta có thể mapping được đó là đây xu hướng giảm này, IDM giảm này, IDM có sóng tăng để đề phòng khi mà có xảy ra cái đây như bây giờ này nhá, giá nó quay về nó quét cái IDM của sóng tăng này này. Thì bây giờ mà giá nó phá cái đỉnh này thì chúng ta sẽ có một cái pha bot đúng không? Nhưng mà đoạn này thị trường lại nói là không có pha bot nào đây cả, đúng không? Thay vào đó chúng ta lại có một cái bộ tín hiệu sweep ở đây bằng một cái nến xác nhận là lúc 9 giờ. Nhưng anh em có thể thấy mình hay nói thì cái mô hình này sẽ là mô hình triệu đô. Anh em nào chơi thì cũng thể chơi một cái như này. Tại vì sao? Thị trường đang là xu hướng giảm mà. Chưa? SL thì cứ SL về cái đáy này đi. Cái TP sẽ TP về đáy này đi, SL ngay trên đây thôi. Đó, xu hướng giảm này. Quét IDM này, đúng không? Đấy. Đó, giá chạy rất là mạnh. Đấy. Đây ví dụ là những cái lệnh TP như này nhá. Đây là một lệnh TP này. Đó đi nhá. Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái pha tiếp diễn xu hướng giảm ở đây. Đây sẽ là một pha boss này. Và đỉnh chốc đảo chiều thì nó sẽ là chốc ở cái đỉnh này nhá. Ok cho anh em. Đó, giá chạy rất là mạnh này. Tiếp theo này, chúng ta sẽ xác định cái IDM mới đó cái đỉnh này và đỉnh này. Đây nhá. Ở đoạn này mình đã phát hiện ra một điều này. Anh em nhìn thấy cái nến AC3 này không? Đây là một cái nến AC3. Thì khi mà cái nến AC3 này xảy ra thì chúng ta có một cái nến lớn hơn AC3 đấy nữa. Nó vượt qua cái đỉnh của cái nến AC3 đó và nói chung là cái nến hai cái nến AC3 này và cái nến AC3 này nó xác nhận là nó đóng nến qua cái đáy này này. Đó. Thì đây thì chúng ta sẽ coi đây là một pha bot nhé. Đây trường hợp khá đặc biệt thì cái đỉnh chốc đảo chiều nó sẽ là cái đỉnh của cái nến AC3 này nhé. Anh em xem cái trường hợp này lưu ý nhé. Đầu tiên này, cái nến AC3 này nó phá qua cái đáy này trước này. Em nhìn thấy không? Nó phá qua cái đáy này. Đúng chưa? Thì mình xác nhận được luôn là cái nến AC3 này sẽ là cái nến đỉnh của cái nến AC3 này sẽ là đỉnh cái nến là IDM luôn. Đây sẽ là IDM này. Đó. Và ngay sau cái nến AC3 này thì chúng ta sẽ có một cái nến AC3 khác. Nó vừa quét dâu và vừa đóng nến ở phía dưới cái nến AC3 bên cạnh nó này. Thì chúng ta sẽ xác định đây là một pha bot và đỉnh của cái nến AC3 lớn nhất này nó sẽ là đỉnh chốc anh em nhé. Đây sẽ là một trường hợp đặc biệt nữa đấy. Ok này, vào thời điểm hiện tại này, đoạn này chắc là sang tuần mới nó sẽ có gap. Ta đã có một cái pha quét này, nhưng mà quét này nó không xác nhận giảm nữa mà nó tiếp tục là nó phá lên bên trên thì ở đây sẽ là một pha chốc này. Đó. Cái nến rút dâu này thì chưa phải chốc nhá, đến mãi khi mà có một cái nến đóng thân đến một cái xanh dứt khoát như này thì chúng ta sẽ nhận được đây là một pha chốc. Ok chưa? Thị trường lúc này thì sẽ trong trạng thái không xu hướng anh em ạ. Đó, đây sẽ là IDM
có cái sóng tăng này. Đó, giá đã quét qua IDM sóng tăng này rồi. Thì anh em ở đây có thể thấy này, giá quét qua này bằng một cái dấu nến này. Cái nến này, cái nến xác nhận tăng lên. Đúng không? Anh em có thể vào một lệnh buy ở đây. Đó, TP2L chẳng hạn. Đoạn này lại không được. Đoạn này anh em có thể thấy giá lại switch cái đỉnh này. Đúng không? Nó xác nhận là một cái trường hợp là bây giờ ở thị trường nó từ chối tăng lên, nó lại giảm. Bây giờ chúng ta cắt lệnh này đi. Đấy. Anh em nào có thể thì thích thì có thể vào một lệnh sell tiếp ở đây. Ok chưa? Không, giá lại tăng lên. Thì đấy, thị trường mà không biết được điều gì là chắc chắn, đúng không? Thì đoạn này chúng ta sẽ có một cái pha boss. Boss ở đây. Chưa? Đáy chốc nó sẽ là cái đáy này anh em nhá. Đấy, đoạn này thì giá quay về, nó tôn trọng cái đáy này. Giá nó quay lên, nó switch cái đỉnh này nhưng mà nó không sập xuống mà nó tăng lên thôi. Cái này nó là thị trường mà. Anh em không thể biết trước được đâu. Tiếp tục nhé. Thì lúc này thị trường đã bắt đầu hình thành xu hướng tăng rồi. Và lúc này thì chúng ta sẽ follow theo cái xu hướng tăng hiện tại. IDM mới chúng ta có thể xác nhận. Đó là cái IDM ở đáy này nhá. Đây là IDM gần nhất này. Ngoài ra sẽ có những cái IDM ở cái đáy này nữa. Ok chưa? Đó, khi nó phá vào đỉnh này thì chúng ta sẽ xác định được cái IDM mới ở cái đáy này. Và cả cái đáy này nữa. Và cái nền ALC3 này cũng sẽ là IDM anh em nhé. Giá quay về này, nó cũng hình thành những cái đỉnh ở đây. Anh em cũng phải vẽ ra này. Hoặc là trong đầu cũng sẽ phải xác nhận, xác định rõ. Đây cũng sẽ là cây nến IDM bằng nguyên nến AC3 này. Và có cây nến màu trắng này này. Đã quét lên cây nến AC3 đó. Và đây sẽ là một pha bot này. Ok chưa? Thị trường lúc này thì lại trong trạng thái hai xu hướng thôi. Nó vẫn đang tiếp tục muốn giảm thôi. Đó. Và khi mà giá đi từ đáy lên anh em có thể quan sát nhé. Chúng ta sẽ có những cái IDM mới, đó là IDM này. IDM ở đây nữa. Giá bắt đầu đi xuống này, anh em nhìn từ cái đỉnh này xuống này, chúng ta sẽ có những cái nền AC3 ở đây. Cũng sẽ được xác định là IDM nhé. Và khi mà giá quay xuống này, quét IDM này đi xuống, nó lại không sweep được cái này, thay vào đó là một cái nến tăng mạnh lên này. Thì cái nến này nó rất quan trọng là nó xác nhận là ở lực đạp xuống nó không có, giá bên bán nó nhảy vào không đủ, nhưng thay vào đó là một cái bên mua nhảy mạnh vào. Thì ở cái đỉnh này này cũng xác định là ở đây sẽ là một cái internal, một cái pha xu hướng tăng được hình thành. Internal tăng sẽ được hình thành ở đây nhé. Chốc thì sẽ là cái đáy này. Ok chưa? Và cái internal giảm trước đó thì khả năng cao sẽ bị phá vỡ qua. Đó. Và lên cái đỉnh này thì chúng ta đã có một cái pha boss tiếp diễn cái xu hướng swing tăng trước đó ở đây, đúng không? Và cái chốc đảo chiều nó sẽ là cái đáy này nhá. Đây sẽ là swing này. Còn đây sẽ là internal anh em nhé. Ok này. Và trong thời điểm hiện tại này, chúng ta có những cái IDM mới, đó là cái đáy IDM này nhá. Đó. Và khi mà giá đi xuống thì chúng ta cũng có một cái đỉnh IDM của cái sóng giảm này. Anh em vẽ hết ra nhá. Vẽ hết ra.
Đây nữa này, chúng ta có liên tục có những cái đỉnh EM ở đây này, ở đây và ở đây nữa. Giá không phá được cái đáy chốc này, thay vào đó chúng ta lại có cái tín hiệu mà bên bán bên mua nhảy vào. Đây cũng sẽ là cái đỉnh này. Vâng, bên mua này sẽ nhảy vào này. Giá tiếp tục tăng lên này, anh em nhìn này. Thì khi mà giá nó tăng lên ở đây thì chúng ta có điều gì này? Chúng ta có một cái EDM mới, đó là những cái đáy này. Đó. Còn cái đỉnh này thì chúng ta có điều gì? Đỉnh này thì đây. Thực ra trước đó chúng ta đã có một cái EDM mới ở đây rồi. Cái EDM ở đây này. Đó, cái nền AC3 này cũng là EDM nhé, nhưng mà mình không vẽ. Chỗ này nó rất là nhiều nến rồi, thị trường đang sideways đoạn này. Thì khi mà giá nó quay lên này, nó quay về này, nó quét EDM này và đi lên, nó lại không phá được cái đỉnh này. Chưa? Một cái nến bán mạnh ở đây xác nhận này thì lực mua có khả năng nó bị triệt tiêu hết rồi. Đó, thì ở đây chúng ta có thể thấy này, chốc ở đây này, nó bị chốc rồi đúng không? Thì khi mà nó phá qua cái đáy này thì chúng ta đã hình thành một cái swing lớn, một cái pha boss ở đây. Đỉnh chốc của nó sẽ là cái đỉnh này anh em nhé. Đây sẽ là chốc đảo chiều này. Đó, EDM thì chúng ta sẽ xác định được đây là EDM. Đó, thì thực ra ở đây này, anh em nhìn này, đây là mình map rất là chi tiết rồi đấy. Cách mà thị trường di chuyển và cái trạng thái thị trường ở từng giai đoạn. Ở đây mình đã mapping hết ra rồi. Anh em nhìn đây, anh em có thể thấy này. Nhìn đây anh em có thể diễn tả được là thị trường nó đã chạy như thế nào. Đầu tiên nó tăng lên, đúng không? Xong tiếp theo là đi xuống dưới đây thì nó xuất hiện tín hiệu buy ở đây. Tín hiệu buy ở đây tức là như tôn trọng cái xu hướng chốc, tức là xu hướng tăng này này. Khi đi lên đây nó liên tục gặp những cái thanh khoản của sóng giảm ở đây và giá nó bắt đầu hình thành một con sóng tăng đây. Sóng tăng đây thì chúng ta sẽ có một cái pha quét thanh khoản của sóng tăng ở đây và tăng lên nhưng mà nó từ chối hình thành xu tăng ở đây. Đó, thay vào đó nó sẽ xuất hiện mô hình triệu đô chẳng hạn. Ở đây này nó sẽ hình thành cái cây xác nhận giảm, mô hình triệu đô xảy ra đấy, và khi ở đây chúng ta có triệu đô bắt đầu thị trường sập mạnh xuống chốc luôn, đồng thời cái xu hướng giảm bắt đầu hình thành sau cái nến này. Đó, và cái xu hướng giảm này nó là tác nhân gây ra cái pha chốc tăng này. Ok chưa? Giờ chúng ta tiếp tục follow theo nhé. Đó, cái nến này là cái nến phá có đáy rồi thì chúng ta sẽ xác nhận được đây sẽ là cái EDM tiếp theo nó hình thành. Đó. Rồi này, giá chạy một lúc rồi thì đoạn này không có cái EDM của sóng tăng nào cả, được chưa? Đó, thay vào đó chúng ta lại có một cái pha sweep ở đây, được chưa? Một cái pha giảm rất là mạnh ở cái khu vực này. Ok này, giá đâm mạnh xuống thì chúng ta sẽ có một cái pha boss nằm ở cái đáy này anh em nhé. Cái đỉnh chốc thì sẽ được dịch chuyển về cái đỉnh này này. Đó, liên tục có những cái EDM mới, đó là cái đỉnh này, cái đỉnh này. Giá tăng lên khá là mạnh này, quét qua những cái EDM này rồi. Trong khi đó này, khi mà thị trường nó đi lên này, nó chỉ hình thành những cái EDM và sóng tăng ở đây thôi, chưa hình thành một cái xu hướng tăng nào cả. Ok này. Và cái thời điểm hiện tại ấy, là cái thời điểm kênh đến là lúc mà mình quay video rồi, mình không thể nào mà anh em recap lại. Ok, thì trong thời điểm này thì chúng ta vẫn xác định được đây sẽ là một cái xu hướng giảm thôi. Đó, giá quay về này, đấy như này thôi. Và toàn bộ đây thì chúng ta đã có một cái góc nhìn mới hơn, một cái góc nhìn thêm những cái trường hợp đặc biệt chưa?
Đây sẽ là cái chart ở cái khung H4 của EU anh em nhé. Ở những cái khung lớn này thường thường chúng ta sẽ quyết định được, có những cái trường hợp đặc biệt đó là sẽ quyết định được xu hướng ở trong 2-3 cây nến thôi. Đó, những cái video này thì sẽ là những cái trường hợp đặc biệt bổ sung, bổ trợ cho những cái video luyện tập trước đó anh em nhé. Ok, thì anh em nào mà chưa hiểu được toàn bộ lý thuyết về cách xác định cấu trúc thị trường thì anh em hãy xem thêm cái video hướng dẫn về lý thuyết nhé. Đây mình sẽ ghi ở dưới cái phần video này nhé. Đó, thì anh em có thể hiểu được thêm về cái cách xác định cấu trúc thị trường. Còn anh em nào mà muốn xem thêm những cái video luyện tập thì hãy xem lại. Mình cũng sẽ ghi vào cái video ở phía bên dưới nhé. Anh em có thể xem thêm thôi. Còn đây sẽ là video bổ trợ, mình nghĩ là khá là bổ ích cho những anh em nào mà hay theo dõi mình. Ok, video cũng đã khá dài rồi thì mình sẽ xin phép dừng lại video ở đây thôi. Anh em nào mà có thêm câu hỏi nào này, hoặc là có những thắc mắc nào, hay là có những cái mong muốn là mình làm thêm những cái nội dung nào khác nữa thì hãy comment phía dưới video nhé. Và anh em nào thấy video nào hay thì hãy cho mình xin một like. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo nhé.